Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 149, ngay khi Lý Nguyên lấy lại thanh kiếm được ngưng tụ từ huyết nhục hồn phách của người trong tộc, hắn liền kề lên cổ Cát Hồng. Lúc này, trong ánh mắt Cát Hồng tràn đầy tuyệt vọng, nàng muốn mở miệng nói điều gì đó, nhưng cuối cùng không thể thốt lên lời. Bất ngờ, Vương Lâm nói: "Lý đạo hữu, chuyện của Lý gia các ngươi và Cát gia không liên quan gì tới Hứa Mỗ, tại sao lại phải đưa ta tới đây? Hứa huynh, nếu huynh có thể dùng định thân thuật giúp ta, công xiềng trói buộc Lý gia mấy vạn năm nay sẽ được gỡ bỏ. Sau khi sự việc thành công, ta sẽ đưa đầy đủ hoa mai thuật và toàn bộ phá diệt cấm chế của gia tộc ta tặng cho ngươi. Bây giờ, xin Hứa huynh yên tâm một chút, đừng nói gì, ta muốn tế linh học tộc nhân của Lý gia." Nói rồi, hắn ta liền thu lấy cơ thể Cát Hồng. Làm xong, Lý Nguyên bất ngờ phóng người về phía trước, dẫn theo Vương Lâm bay về phía trước. Không lâu sau, cả hai đã đứng ở trên một ngọn núi, phía trước là một cánh cửa. Đến đây, Lý Nguyên bất ngờ kết ấn. Ngay sau đó, hắn ta bắt đầu đánh ra từng đạo cấm chế vào cánh cửa trước mặt. Làm xong, ánh mắt Lý Nguyên tràn ngập cừu hận, tiên lực bộc phát như cuồng long lao thẳng vào thân thể Cát Hồng. Lập tức, nó khiến thân thể nữ nhân kia đau đớn kịch liệt, nhưng đôi mắt đột nhiên sáng ngời. Nàng cố gắng quay đầu nhìn về phía pho tượng đá như vừa hiểu ra một điều kinh thiên động địa, đang định há miệng nói thì cơ thể đã nổ bụp một cái, hóa thành một làn huyết sắc bao phủ khắp đỉnh núi và tượng đá. Nguyên thần của nàng cũng bị pho tượng hấp thu trọn vẹn. Đến đây, Lý Nguyên nhìn bàn tay mình ngơ ngác một lúc, rồi thở dài đau thương nói: "Tổ tiên, tộc nhân Lý Nguyên xin kế thừa di nguyện của ngài." Nói rồi, Lý Nguyên quay sang ôm quyền với Vương Lâm, bình tĩnh hỏi: "Hứa huynh, thuật cấm chế của tại hạ không thể so sánh với tổ tiên, muốn nhờ Hứa huynh giúp một tay. Lý mỗ muốn ngươi có thể sử dụng thần thông định thân thuật, khiến cho tu sĩ âm hư cũng bị đứng yên. Cái thuật thần thông đó trong cả cuộc đời của Lý mỗ thì nó chính là thuật mạnh nhất, có thể nói là tuyệt luân, chỉ trong tích tắc mà mọi thứ như bị ngừng lại. Nếu có thuật đó của Hứa huynh giúp đỡ, Lý mỗ tự tin đánh nát được pho tượng đá này, khiến cho Lý gia của ta từ nay về sau trở lại tự do. Đồng thời, Lý mỗ cũng lấy phá diệt cấm và mai hoa thuật báo đáp." Vương Lâm nhìn lướt qua tượng đá và phát hiện ra dung mạo của vị tiên nhân này có vài phần giống với Cát Hồng. Thấy Vương Lâm còn do dự, Lý Nguyên liền lấy ra một ngọc giản, ngưng thần khắc phần còn lại của mai hoa thuật rồi ném qua để tỏ lòng thành. Nhận lấy nó, Vương Lâm lẩm bẩm, tuy kẻ này toan tính nhiều nhưng lòng dạ lại chân thật. Dứt lời, Vương Lâm nhanh chóng thu ngọc giản vào túi trữ vật rồi chậm rãi đáp: "Hứa mỗ có thể ra tay giúp đỡ." Dù đồng ý, Vương Lâm trong lòng vẫn đề cao cảnh giác tối đa, vì cảm thấy Lý Nguyên vẫn đang che giấu điều gì đó sau lớp sương mù bí ẩn. Lý Nguyên lộ vẻ vui mừng, lập tức vỗ túi trữ vật cho thiết kiếm bay ra. Hắn dùng tay trái vẽ nhẹ lên chuôi kiếm, để huyết sắc chảy dọc thân, kiếm tỏa ra ánh sáng hồng yêu dị cùng làn oán khí dày đặc. Tiếp theo, Lý Nguyên lại tiếp tục cắn đầu lưỡi phun huyết sắc vào ngọn lửa hồng trên kiếm để nó bùng cháy mạnh mẽ. Với khuôn mặt dữ tợn dưới ánh lửa, Lý Nguyên ném tiếp chiếc la bàn cổ vào ngọn lửa hồng. Kim la bàn xoay tròn, tạo ra các vòng sóng đẩy ngọn lửa cao tới mấy trượng, làm la bàn vỡ vụn. Thanh thiết kiếm ngay sau đó cũng bị nung chảy thành thép lỏng và bị ngọn lửa nuốt chửng, khiến ngọn lửa hồng phóng đại lên 10 trượng, bao phủ hoàn toàn pho tượng đá cùng thanh kiếm và hình dáng người hầu. Pho tượng đá bị ngọn lửa tế luyện, oán khí liên tục chui vào các vết nứt đang ngày một lan rộng. Lý Nguyên tiếp tục ném ra một bình ngọc, giải phóng một tia sáng trắng chui vào các vết nứt của tượng đá, đánh thức một luồng hơi thở mạnh mẽ bên trong. Cuối cùng, Lý Nguyên ném ra cuốn họa trục mở ra, lập tức khiến ngọn lửa rung trần dữ dội, luồng hơi thở thức tỉnh bên trong pho tượng càng lúc càng đậm đặc. Lý Nguyên quát to: "Hứa huynh, thi triển thần thông giúp ta dụng họa trục phong ấn linh hồn bất diệt còn sót trong pho tượng." Ánh mắt Vương Lâm lóe lên tinh quang, hắn nhếch mép cười lạnh, không hề thi triển định thân thuật mà nhanh chóng tháo lui ra sau vọt xa trăm trượng, vì đã nhìn ra chân tướng nhân quả. Thấy Vương Lâm rút lui, Lý Nguyên quay đầu lại nhìn chằm chằm đầy dữ tợn, quát lớn hỏi: "Hứa đạo hữu, tại sao chưa ra tay, còn đợi tới khi nào?" Lúc này, pho tượng đá đã hấp thu sạch oán khí và ánh sáng trắng, có đầy đủ lực lượng để thoát khốn, nhưng vẫn bị ngăn cản bởi tầng phong ấn bên ngoài. Tuy nhiên, Vương Lâm thì lại ngày càng lùi ra xa. Thấy thế, Lý Nguyên lập tức bộc phát một luồng tu vi vấn đỉnh đại viên mãn đáng sợ đuổi theo Vương Lâm. Vương Lâm vừa lùi vừa đáp: "Lý đạo hữu kể chuyện xưa rất êm tai, nhưng mục đích của ngươi chỉ sợ không phải giải thoát phong ấn của Lý gia, mà là muốn tiên nhân trong pho tượng này sống lại." Nghe vậy, Lý Nguyên cười khinh miệt, hai tay bắt quyết tạo ra một sợi tơ đen kết thành hình tam giác chặn đứng quyền phong của tiên vệ. Tiếp theo, hắn dùng cấm chế bao phủ toàn bộ cơ thể tiên vệ, khóa chặt con rối, khiến nó không thể giãy giụa. Làm xong, Lý Nguyên cười lạnh quát: "Chỉ là một cái hạ phẩm tiên vệ mà cũng dám làm cản trước mặt ta." Đáp lại hắn, Vương Lâm sắc mặt vẫn như thường, nhẹ nhàng nói: "Những lời nói trước đó của ngươi quả nhiên là giả. Ta không muốn ra tay với ngươi, ngoan ngoãn cùng ta trở về, thi triển thuật định thân truyền thừa của Vũ Tiên giới. Sau khi hoàn thành, những thứ ta cho ngươi không phải là ít. Ngươi ngay cả hậu nhân của chủ nhân mà cũng dám lấy mạng, thì làm sao ta có thể tin được lời hứa hẹn của ngươi? Xem ra ta đã thực sự coi thường ngươi, nhưng trong mắt ta, ngươi chạy không thoát đâu." Dứt lời, Lý Nguyên vung tay phóng một đạo cấm chế từ mi tâm, ép không gian vặn vẹo, khiến Vương Lâm phải hiện thân ở phía xa. Tuy bị buộc phải hiện hình, Vương Lâm vẫn không hề bối rối. Cùng lúc đó, tại một đại lục nhỏ khác ở trung tâm Lôi Tiên giới, trận pháp bất ngờ lóe lên ánh sáng rực rỡ, sau đó thân ảnh của huyết tổ xuất hiện. Sau đó, lão trầm giọng mặt đầy sát khí quát: "Vương Lâm tiểu nhi, lão phu tới rồi." Trong nháy mắt, khi Lý Nguyên quay đầu lại,
toàn bộ ngọn lửa bao phủ xung quanh lập tức bị pho tượng đá hấp thu trọn vẹn. Từ sâu trong những vết nứt, ánh sáng màu hồng lan ra càng lúc càng mạnh, nồng nặc mùi huyết sắc của cát hồng. Luồng khí tức mạnh mẽ ẩn chứa bên trong ánh sáng quét thẳng về phía cuốn họa trục đang lơ lửng. Hai mắt của tượng đá nứt vỡ rực lên sắc hồng lung linh, tạo ra một ảo giác quỷ dị, như thể hai hàng lệ nóng đang tuôn chảy từ đôi mắt đá ấy. Nhìn cảnh tượng đó, Lý Nguyên bất chợt thư người ra, ánh mắt thất thần kinh ngạc thì thào nói: Ta sai lầm rồi sao? Từ xa, Vương Lâm quan sát, từ ánh nhìn cuối cùng của cát hồng hướng về tượng đá trước khi bỏ mạng, Vương Lâm đã biết được sự thật. Cát gia thực chất chính là hậu nhân của vị tiên nhân kia, còn Lý gia chính là dòng dõi đầy tớ vô tội. Lý Nguyên chọn Vương Lâm không phải vì ngẫu nhiên, mà vì gã phát hiện Vương Lâm có do nhân quả. Lúc này, Lý Nguyên kinh ngạc nhìn tượng đá rồi quỵ gối xuống đất, đau thương thì thầm: "Chủ nhân, ta thực sự sai lầm rồi. Tại sao người không muốn thức tỉnh? Ta chỉ muốn trên chuôi kiếm luôn có chủ nhân, còn ta có thể vì ngài chinh chiến." Nghe vậy, Vương Lâm thầm hiểu niềm tin cực đoan bị tổn hại qua 2 lần luân hồi của Lý Nguyên đã hoàn toàn sụp đổ, liền thu hồi cây roi nhân quả. Bất ngờ, pho tượng trước mắt đột nhiên nứt ra, cảnh tượng kỳ dị khiến Lý Nguyên đang quỳ dưới đất chợt hiện lên sự hưng phấn nói: "Chủ nhân." Vương Lâm chăm chú nhìn biến diễn trước mặt, bức tranh bốc cháy, hình ảnh tiên nhân đứng trên chuôi kiếm lúc ẩn lúc hiện như có hồn phách. Cuối cùng, cả bức họa hóa thành tro bụi rơi xuống đất. Làn khói xanh phiêu diêu giữa không trung bất ngờ ngưng tụ, hóa thành một bóng người mơ hồ không rõ mặt mũi. Vương Lâm nhìn thấy rất rõ, ngay dưới chân bóng người ấy, khói xanh đang kết tụ thành hình một thanh kiếm, và vị trí người đó đứng chính là chuôi kiếm. Bóng người mờ ảo đạp trên chuôi kiếm khói xanh lơ lửng giữa không trung, nhẹ nhàng nghiêng mình và giơ tay phải vẫy nhẹ về phía Lý Nguyên. Ngay lập tức, Lý Nguyên đang quỳ trên mặt đất run lên bần bật. Nô ấn, dấu ấn ký phức tạp giữa mi tâm của hắn, lóe lên một cái rồi tự động tách khỏi trán, hóa thành một tàn hồn bay vút lên, nhập vào vị trí mũi kiếm. Bất ngờ, một thanh âm vang lên nói: "Ta phong, hồn diệt." Vừa dứt lời, pho tượng đá trên đỉnh ngọn núi bỗng chốc vỡ tan thành vô số mảnh đá vụn. Giữa đống đổ nát, Lý Nguyên đang nằm trên mặt đất chậm rãi tỉnh lại, hắn ngơ ngác nhìn xung quanh rồi hỏi: "Đây là nơi nào?" Đáp lại, Vương Lâm cũng kể hết lại đầu đuôi câu chuyện cho hắn nghe. Thì ra, lúc trước Lý Nguyên đã bị tàn hồn nô ấn điều khiển nên mới có hành động như vậy. Không lâu sau, khi Lý Nguyên dần hồi phục thể xác lẫn tinh thần sau khi bị tàn hồn nô ấn điều khiển, hắn đã trở lại bình thường. Để báo đáp đại ân giải khai nô ấn của Vương Lâm, hắn quyết định đem toàn bộ sở học cấm chế của mình truyền thụ hết cho đối phương, thậm chí còn hứa sau khi ra khỏi tiên giới sẽ đưa Vương Lâm vào từ đường Lý gia để truyền thừa phá diệt cấm chế, một trong tứ đại cấm chế thượng cổ có thần thông phong ấn cực mạnh. Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, sau đó hai người mau chóng tiến về phía cửa động, chẳng mấy chốc, khung cảnh cửa động đã mở ra trước mắt Vương Lâm. Tiếp theo, Lý Nguyên bỗng thốt lên một tiếng kinh ngạc, dán chặt mắt vào cung điện trên Tiên Sơn nói: "Hứa huynh, ngươi nhìn xem." Nghe vậy, Vương Lâm ngẩng đầu quan sát kỹ tòa cung điện rách nát, mắt chợt lóe lên tinh quang khi phát hiện ra điểm bất thường, lẩm bẩm: cái cây đằng sau cung điện chỉ có bên trái là chuyển động, còn phía bên phải lại không có bất cứ gì thay đổi. Sau đó, hắn bất ngờ nhìn thấy bộ giáp da, hai mắt Vương Lâm lập tức mở to hết cỡ, hoàn toàn không tin nổi vào mắt mình, nói: "Đây là da cổ thần." Đến đây thì hết tập 150 tiên nghịch, theo dõi tập 151 trên kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.